Mùng 5 tháng 9 hàng năm được chọn là ngày hội toàn dân đưa trẻ đến trường, là ngày khai giảng năm học mới của toàn thể học sinh trong cả nước. Chúng ta đều được lắng nghe bức thư của Bác gửi tới toàn thể các em học sinh đang chuẩn bị bước vào năm học mới. Đây được coi là một trong những nghi lễ vô cùng có ý nghĩa đối với mỗi thế hệ học sinh từ xưa đến nay. Nội dung bức thư Bác viết như sau. Các em học sinh, ngày hôm nay là ngày khai trường đầu tiên của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Tôi đã tưởng tượng thấy trước mắt cái cảnh nhộn nhịp tưng bừng của ngày tựu trường ở khắp các nơi. Các em hết thảy đều vui vẻ vì sau mấy tháng rời nghỉ học, sau bao nhiêu cuộc chuyển biến khác thường, các em lại được gặp gỡ, gặp thầy, gặp bạn. Nhưng sung sướng hơn nữa, từ giờ phút này giờ đi, các em bắt đầu được nhận một nền giáo dục hoàn toàn Việt Nam. Trước đây, cha anh các em và mới năm ngoái, cả các em nữa đã phải chịu nhận một nền học vấn nô lệ. Nghĩa là nó chỉ tạo lên những kẻ làm tay sai. Ngày nay, các em được may mắn hơn cha anh là được hấp thụ một nền giáo dục của một nước độc lập. Một nền giáo dục sẽ tạo các em nên những người công dân hữu ích cho nước Việt Nam. Một nền giáo dục làm phát triển hoàn toàn những năng lực sẵn có của các em. Các em được hưởng sự may mắn đó là nhờ sự hy sinh của biết bao nhiêu đồng bào các em. Vậy các em nghĩ sao? Các em phải làm như thế nào để đền bù lại công lao của người khác đã không tiếc thân, tiếc của để chiếm lại nền độc lập cho nước nhà? Các em hãy nghe lời tôi, lời của một người anh lớn lúc nào cũng ân cần mong mỏi cho các em được giỏi giang. Trong năm học tới đây, các em hãy cố gắng siêng năng học tập, ngoan ngoãn, nghe thầy, yêu bạn. Sau 80 năm rời nô lệ, làm cho nước nhà bị yếu hèn, ngày nay chúng ta cần phải xây dựng lại cơ đồ mà tổ tiên đã để lại cho chúng ta, làm sao cho chúng ta theo kịp các nước khác trên toàn cầu. Trong công cuộc kiến thiết đó, nước nhà trông mong chờ đợi ở các em rất nhiều. Non sông Việt Nam có trở nên tươi đẹp hay không? Dân tộc Việt Nam có bước tới đài vinh quang để sánh vai với các cường quốc Nam Châu hay không? Chính là nhờ một phần lớn ở công học tập của các em. Đối với riêng các em lớn, tôi khuyên thêm một điều này. Chúng ta đã đánh đuổi bọn thực dân, chúng ta đã giành được độc lập, nhưng giặc Pháp còn lăm le quay lại. Chúng ỷ vào kẻ khác mạnh hơn mà gây sự với ta. Tất nhiên, chúng sẽ bị bại vì tất cả quốc dân ta đoàn kết chặt chẽ và một lòng chiến đấu cho giang sơn tổ quốc. Phải sẵn sàng và chống quân giặc cướp nước, đấy là bổn phận của mỗi công dân. Các em lớn chưa hẳn đến tuổi phải gánh vác công việc nặng nhọc ấy, nhưng các em cũng nên ngoài giờ học ở trường tham gia các hội cứu quốc để tập luyện thêm cho quen với đời sống chiến sĩ và để giúp đỡ một vài việc nhẹ nhàng trong phòng thủ đất nước. Tôi đã thành thực khuyên nhủ các em, mong rằng những lời của tôi được các em luôn luôn ghi nhớ. Ngày hôm nay, nhân buổi tựu trường của các em, tôi chỉ biết chúc các em một năm đầy vui vẻ và đầy kết quả tốt đẹp. Chào các em thân yêu. Hồ Chí Minh. Trải qua hơn 70 năm, bức thư của Chủ tịch Hồ Chí Minh không chỉ thể hiện tư tưởng của Bác với sự nghiệp giáo dục, mà đến nay còn là một tư liệu lịch sử quý báu của ngành giáo dục và đào tạo nói riêng, của Đảng, Nhà nước và toàn dân nói chung. Vì vậy, từ đó về sau, đặc biệt là từ năm 2015, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã quy định ngày mùng 5 tháng 9 sẽ trở thành ngày khai giảng của tất cả các trường trên cả nước.